Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Gina kể chuyện. Hôm nay, trong chủ đề kể chuyện đêm khuya, tôi xin kể cho các bạn nghe về một câu chuyện ngôn tình tên là Tình đứt đoạn, yêu lại từ đầu, tác giả Lâu Tỏa. Văn án, Triệu Loan Loan, một cô gái giàu có nhưng giản dị, che giấu thân phận để ở bên Triệu Thanh Vân, người yêu cô. Nhưng khi anh ta đỗ công chức, cô bị phản bội vì Cố Tiêu Tiêu, một kẻ giả vờ giàu sang bằng chính tài sản của Loan Loan. Trong cơn đau khổ, cô gặp Hàn Minh Hiên, một người đàn ông bí ẩn và chân thành. Liệu Loan Loan có vạch trần sự dối trá, vượt qua nỗi đau để tìm thấy hạnh phúc thực sự? Một hành trình ngôn tình đầy drama, từ phản bội đến yêu thương, đang chờ bạn khám phá. Chương 1, Tình đứt đoạn, đời lắm drama. Bạn trai tôi vừa đỗ công chức, tôi định tặng anh một chiếc đồng hồ trị giá 50 vạn. Nhân tiện nói thật với anh tôi là con gái của doanh nhân giàu nhất thành phố này, ai ngờ lại nhận được lời chia tay từ anh. Loan Loan, chúng ta chia tay đi. Tôi cảm thấy rất kỳ lạ, rõ ràng trước khi thi công chức, Triệu Thanh Vân còn nói với tôi, chờ khi anh thi đậu thì chúng tôi sẽ kết hôn mà. Tại sao? Dù sao cũng đã yêu nhau mấy năm, mặc dù cuối cùng không đi đến đâu, nhưng cũng phải cho tôi một lý do chứ. Bây giờ anh đỗ công chức rồi, bát cơm sắt đó. Nghe đến đây, tôi nhíu mày, bởi vì giọng điệu đắc chí của Triệu Thanh Vân khiến tôi có cảm giác không đúng lắm. Nếu như lý do là vậy, em chúc anh hạnh phúc. Loan Loan, em xinh xắn, dáng người cũng đẹp, nhưng lại quá bảo thủ, nếu em không nỡ xa anh, cho dù anh kết hôn rồi, chúng ta cũng có thể. Nghe xong những gì Triệu Thanh Vân nói, những ấn tượng tốt đẹp của tôi về anh ta lập tức tan biến. Tôi lập tức cúp điện thoại, trong lòng thầm gọi cả họ nhà anh ta lên mắng. Tao vừa mới về mà đã có drama để hóng rồi hả? Không ngờ anh ta lại là loại người như vậy. Cô bạn thân Tiểu Mễ nghe tôi kể về chuyện mình bị đá, lập tức muốn băm Triệu Thanh Vân thành từng mảnh. Quên đi, cũng coi như giải thoát cho tao. Dù sao trước kia tôi đồng ý ở bên Triệu Thanh Vân cũng chỉ vì anh ta trông khá đẹp trai. 4 năm nay ở bên nhau, tôi cảm thấy Triệu Thanh Vân cũng không có vấn đề gì lớn. Tôi nghĩ cứ ở bên nhau như vậy cũng không tệ. Ai ngờ anh ta vừa tiến lên được một bước đã bỏ rơi người luôn đồng cam cộng khổ với mình. Tiểu Mễ nghĩ tôi chỉ là đang cố gượng cười mà thôi. Cô ấy vừa mắng tên bạn trai cũ kia có mắt không thấy Thái Sơn, vừa đưa tôi đến quán bar giải sầu. Khi bạn không muốn gặp ai đó, người ta sẽ xuất hiện ngay trước mặt bạn. Khi đến quán bar, tôi thấy Triệu Thanh Vân đang mặc một bộ vest thẳng thớm, ngồi cạnh một cô gái ngoan ngoãn dịu dàng. Chỉ là chiếc túi xách của cô ấy khiến tôi cảm thấy rất quen mắt. Còn chưa kịp nghĩ thêm gì, Triệu Thanh Vân thấy tôi đang nhìn chằm chằm vào bạn gái anh ta, vậy là anh ta lập tức đắc ý đi về phía tôi. Triệu Loan Loan, chúng ta đã chia tay rồi, đừng đeo bám nữa, trong lòng tôi chỉ có một mình Tiêu Tiêu mà thôi. Nói xong, Triệu Thanh Vân ôm lấy eo Cố Tiêu Tiêu, còn hôn cô ta trước mặt tôi. Tôi và Tiểu Mễ kinh tởm đến mức phải nhíu mày. Nhưng cái nhíu mày của tôi lại làm cho Triệu Thanh Vân cảm thấy tôi không nỡ rời xa anh ta. Triệu Loan Loan, người trước trồng cây, người sau hưởng bóng mát, cảm ơn cô rất nhiều. Mặc dù trong ánh mắt của Cố Tiêu Tiêu nhìn tôi có chút ghen tị, nhưng ngoài mặt cô ta vẫn cố tỏ ra rất thoải mái. Tôi còn chưa kịp nói gì, Triệu Thanh Vân đã ngắt lời. Tiêu Tiêu, đừng nói chuyện với con quỷ nghèo này nữa. Tôi và Tiểu Mễ nhìn nhau, cạn lời. Nếu tôi là người nghèo, chỉ sợ cả thành phố này cũng chẳng có ai được coi là người có tiền. Một người phụ nữ bình thường như cô ta không biết lấy đâu ra nhiều tự tin như vậy. Tiểu Mễ chỉ vào vết xước trên chiếc túi xách của Cố Tiêu Tiêu rồi nói với Triệu Thanh Vân. Nếu anh giàu như vậy thì sao không mua cho bạn gái một chiếc túi đẹp hơn đi. Tôi nhìn theo ngón tay của Tiểu Mễ, bỗng tôi phát hiện vết xước trên chiếc túi của Cố Hiểu Hiểu giống hệt chiếc túi mà tôi nhờ bảo mẫu vứt đi. Tôi cong cong khóe miệng, bỗng cảm thấy bạn gái mới của Triệu Thanh Vân rất thú vị. Sắc mặt Cố Tiêu Tiêu tái nhợt, ánh mắt hiện lên vẻ bối rối, giọng điệu dịu dàng cũng không còn nữa. Chỉ là không cẩn thận nên làm xước thôi, gái quê mùa như cô có làm cả đời cũng không mua nổi chiếc túi này đâu. Xin lỗi nhé, chiếc túi này của bản tiểu thư trị giá 300 vạn, là hàng định chế đấy nhé. Cô coi thường gái quê này nọ, vậy khi cô ngủ với bạn trai cô không thấy khinh thường à? Tiểu Mễ giơ chiếc túi LV của mình ra, hếch mặt lên, nhìn qua là biết đây là một đại tiểu thư được nuông chiều từ bé. Sau đó, cô ấy chỉ thẳng vào mặt Triệu Thanh Vân rồi mắng. Cái loại có mắt như mù, nhìn mắt cá thành chân trâu, sớm muộn gì anh cũng sẽ hối hận thôi. Triệu Thanh Vân tức giận quay sang mắng tôi. Triệu Loan Loan, cô đừng tưởng cô kiếm được một người bạn giàu có là oai, lại còn bày đặt coi mình là chân trâu nữa chứ, trong mắt tôi cô chẳng khác gì đồ ngu cả. Đừng xuất hiện trước mặt tôi nữa, tôi sẽ không bao giờ quay lại với cô đâu. Nói xong, Triệu Thanh Vân lập tức rời đi. Cố Tiêu Tiêu tức giận dậm chân một cái rồi cũng giận dữ rời đi. Sau khi hai người kia đi khỏi, Tiểu Mễ thì thầm vào tai tôi. May mà mày chia tay sớm đấy. Sau đó Tiểu Mễ kéo tôi đến quán bar hưởng thụ, không say không về. Quán bar này là sản nghiệp của nhà Tiểu Mễ, bởi vậy chúng tôi tha hồ làm loạn mà không sợ bất kỳ ai cả. Tôi vừa uống vừa mắng chửi Triệu Thanh Vân, Tiểu Mễ cũng mắng cùng tôi. Thấy tôi khóc, Tiểu Mễ cũng khóc. Quá chén, tôi cảm thấy buồn nôn,
còn nôn hết vào người một anh đẹp trai trong quán. Sáng hôm sau, tôi tỉnh dậy vì quá khát. Trong lúc mơ màng, tôi nắm phải một thứ gì đó hơi giống hình viên đạn, sau đó tôi cho vào mồm cắn. Một tiếng rên rỉ nho nhỏ vang lên. Sau đó, một giọng nam trầm thấp khẽ vang lên. Em còn định cắn bao lâu nữa? Nghe xong, tôi giật mình tỉnh dậy. Đập vào mắt tôi và một gương mặt khuynh quốc khuynh thành, xinh đẹp tựa hoa như ngọc, đây đích thị là một mỹ nam. Tôi nhìn xuống chỗ mình vừa cắn. May quá, cắn phía trên, không phải phía dưới. Buột miệng nói ra suy nghĩ trong lòng, khiến cả tôi và mỹ nam đều sững sờ trong vài giây. Tôi cảm nhận được phần thân dưới của anh đang dần có phản ứng, còn mặt tôi thì đỏ như trái cà chua. Tôi run run móc ngón chân mình, sau đó đỏ mặt giải thích. Tôi không có ý đó. Mỹ nam trầm mặc. Tôi không cố ý. Mỹ nam vẫn trầm mặc. Tôi cảm thấy toàn thân đau nhức, dựa vào nhiều năm đọc tiểu thuyết và xem phim hoạt hình nên tôi đã đoán được đêm qua tôi và Mỹ nam xảy ra chuyện gì. Chỉ tiếc là tôi không còn nhớ được cảm giác lúc đó. Tôi suy nghĩ một hồi rồi nói. Kỹ thuật đêm qua của anh rất bình thường, cả hai cũng đã là người trưởng thành rồi, nên tôi sẽ không chịu trách nhiệm với anh đâu. Sau khi nói xong, mặt tôi càng đỏ hơn. Hu, sao lại có cảm giác mình là gái hư ấy nhỉ? Loan, đó là lần đầu tiên của tôi. Đôi mắt hoa đào kia nhìn thẳng vào tôi khiến tôi ngượng ngùng, lúc này trong đầu tôi chỉ có một ý nghĩ, mẹ ơi, sao giọng của tên đàn ông này lại dễ nghe như vậy chứ hu. Nhưng tại sao anh ta lại biết tên của tôi? Nhưng tôi cũng không nghĩ nhiều, gương mặt này quá quyến rũ, cuối cùng tôi đưa ra một quyết định. Tôi có thể bao nuôi anh không? Tôi trở về căn hộ 2 ngủ một khách mà trước kia tôi thuê để bảo vệ lòng tự trọng của Triệu Thanh Vân. Anh ta đang cho người đến dọn đồ. Bởi vì hôm qua uống rượu nên hôm nay trông tôi có hơi tiều tụy, Triệu Thanh Vân nhìn thấy dáng vẻ này của tôi thì rất đắc ý. Triệu Loan, sao lại thành ra thế này rồi? Không nỡ rời xa tôi sao? Tôi liếc mắt nhìn anh ta, Triệu Thanh Vân, mau chóng dọn đồ của anh rồi cút đi. Triệu Loan à, lát nữa tôi sẽ dọn đến chung cư của Tiêu để ở cùng cô ấy. Triệu Thanh Vân tự hào nói. Được, chúc các người trăm năm hạnh phúc. Ăn bám mà cũng tự hào như thế được à? Thật sự không thể hiểu nổi mạch não của anh ta. Nói xong, tôi bước vào phòng, đóng cửa lại. Đợi Triệu Thanh Vân đi rồi tôi sẽ thuê vài người đến dọn đồ của tôi về căn biệt thự mẹ tôi tặng năm 18 tuổi. Nghe thấy tiếng đóng cửa, tôi chậm rãi bước ra. Tôi nhìn qua một chút thì phát hiện Triệu Thanh Vân đã mang cả tủ lạnh, máy giặt mà tôi mua đi, đến cả lọ củ cải muối cũng không tha. Tôi hít sâu một hơi, đang bực mình thì thông báo điện thoại hiện lên. Tiểu Phú bà của anh, hôm nay có muốn anh ở bên em không? Đúng vậy, đây chính là người đàn ông tôi bao nuôi, Hàn Minh Hiên. Lần đầu bị trai bao cướp đi, cũng hơi bực mình. Nhưng trai bao quá đẹp mắt, cảm giác cũng không thiệt lắm. Không có ai là Triệu Loan tôi không bao nuôi được. Con gái của doanh nhân giàu nhất thành phố, thiếu cái gì cũng không bao giờ thiếu tiền. Đi shopping với tôi. Tôi gửi địa chỉ cho anh, sau đó đi đến chỗ hẹn. Vừa đến trung tâm thương mại, Tiểu Mễ đã gửi tin nhắn cho tôi. Loan, tao vừa mới ngủ dậy. Tao đang ở trung tâm thương mại WD. Mày đến đây đi, tao vừa kiếm được một người để bao nuôi, tuyệt thế gia nhân đó, đến đây tao cho mày mở mang tầm mắt. Vừa gửi định vị xong, tôi thấy Hàn Minh Hiên đang vẫy tay gọi tôi. Tôi cũng chẳng thèm quan tâm Tiểu Mễ nhắn lại cái gì nữa. Chương 2, giá trị thật, mặt nạ rơi. Hôm nay Hàn Minh Hiên mặc một chiếc áo sơ mi trắng, không nhìn ra là của nhãn hiệu gì, chất vải có vẻ khá thoải mái, anh còn mặc quần đen, đôi chân dài ấy khiến tôi cảm thấy mềm nhũn cả người. Gương mặt của Hàn Minh Hiên khá góc cạnh, không giống Triệu Thanh Vân chút nào. Vì tên cẩu nam nhân Triệu Thanh Vân kia làm gì có cửa mà đòi so với người đàn ông của tôi chứ. Ánh mắt của hội chị em phụ nữ xung quanh đều đang hướng về phía Hàn Minh Hiên, đáng tiếc, ánh mắt của anh chỉ dừng lại trên người tôi mà thôi. Em muốn mua gì? Anh hỏi. Tôi mua cái gì không quan trọng, anh thích mua gì cứ việc nói, chị đây có tiền. Tôi vỗ vỗ cơ ngực Hàn Minh Hiên, thuận tay chạm vào một chút, cảm giác không tệ. Hàn Minh Hiên cũng không nhiều lời nữa. Được, khi tôi chuẩn bị tiến vào cửa hàng, lại bị Hàn Minh Hiên kéo lại. Tôi khó hiểu nhìn lại, Hàn Minh Hiên giật khuỷu tay, tôi lập tức hiểu ra, chạy đến khoác tay anh, tim đập bình bịch. Chúng tôi đi tới khu chọn quần áo. Tôi không muốn tiếp tục mặc chiếc áo rẻ tiền trên người này nữa. Vậy nên tôi đến cửa hàng Chanel để chọn đồ, phất tay một cái là tiêu hết hơn 100 vạn. Nhìn ánh mắt ngưỡng mộ của Hàn Minh Hiên, tôi cảm thấy rất thỏa mãn. Ánh mắt của Hàn Minh Hiên không phải là ánh mắt tham tiền giống Triệu Thanh Vân, anh ấy đơn giản chỉ là ngưỡng mộ tôi thôi. Đến lúc tính tiền, quê quá đi mất, thẻ của tôi không thanh toán được. Tôi thử lại mấy lần nhưng đều không được, sắc mặt của nhân viên bán hàng dần trở nên lạnh lùng. Chưa kịp gọi điện cho bố hỏi xem có chuyện gì xảy ra, Hàn Minh Hiên đã lấy thẻ ra để thanh toán.
Lát nữa tôi sẽ hỏi bố xem tại sao lại như vậy. Tôi cảm thấy rất xấu hổ. Hàn Minh Hiên liệu có nghĩ tôi là loại con gái không có tiền nhưng lại sĩ diện không? Không sao đâu, của anh cũng là của em. Khóe miệng Hàn Minh Hiên cong lên. Dưới ánh mắt phức tạp của nhân viên cửa hàng, tôi cầm lấy đồ vừa thanh toán, đi theo Hàn Minh Hiên. Triệu Loan Loan, cô đúng là âm hồn không tan. Khi tôi xấu hổ nhất, kiểu gì cũng gặp người mà mình ghét, Triệu Thanh Vân xuất hiện trước mặt tôi, còn tỏ ra cái vẻ cao cao tại thượng nữa chứ. Xin lỗi, hôm nay ra ngoài không xem giờ hoàng đạo, nếu tôi biết ra đường sẽ đụng mặt anh, chắc chắn tôi sẽ không thèm vác mặt ra ngoài. Nhưng mà, anh dọn nhà còn lấy luôn cả lọ củ cải muối của chủ nhà đi, mặt dày quá hà. Không thể chịu được nữa, không thể chịu được nữa. Cô nói bậy bạ cái gì đấy? Cố Tiêu Tiêu nhìn Hàn Minh Hiên bên cạnh tôi, sau đó lại nhìn một đống đồ hiệu trên tay tôi. Cô ta khó chịu nói. Triệu Loan Loan, cô đừng có cái kiểu không ăn được chua thì nói nho chua. Anh đẹp trai à? Đời tư của Triệu Loan Loan rất phức tạp, anh đừng để bị cô ta lừa. Thanh Vân không chịu nổi cô ta nữa nên mới chia tay cô ta, đến với tôi đó. Tôi không ngại, Hàn Minh Hiên xem thường nói. Triệu Thanh Vân chú ý đến cánh tay đang ôm Hàn Minh Hiên của tôi, nhìn qua ai cũng thấy Hàn Minh Hiên hơn anh ta rất nhiều. Người anh em là loại phụ nữ như Triệu Loan Loan ấy, dù sao anh đây cũng chơi qua rồi, chú em ngại hay không ngại thì cũng phải chịu thôi. Chia tay xong mới lộ bộ mặt thật à? Thiếu niên tôi từng yêu tại sao lại biến thành như vậy rồi? Hàn Minh Hiên ôm lấy tôi, khiến tôi cảm thấy an toàn hơn bao giờ hết. Chỉ cần cô ấy chọn tôi là tôi vui rồi. Triệu Thanh Vân, cái đồ ngu ngốc nhà mày, tránh xa bạn tao ra. Không thấy người chỉ nghe thấy tiếng. Tiểu Mễ chạy đến chắn trước mặt tôi. Triệu Thanh Vân biết Tiểu Mễ là người có tiền, khí thế cũng giảm đi mấy phần. Cô, trông cũng xinh xắn mà sao lại nói chuyện khó nghe như vậy? Thanh Vân, đi thôi. Cố Tiêu Tiêu biết Tiểu Mễ có nhiều tiền, không dám cãi nhau với cô ấy nên muốn chuồn đi. Sau khi hai người kia rời đi, Tiểu Mễ nhanh chóng kéo tay tôi. Khi nhìn thấy Hàn Minh Hiên, mắt cô ấy trợn to như quả trứng gà. Đẹp trai không? Nhìn dáng vẻ này của Tiểu Mễ, tôi cảm thấy rất xấu hổ. Chúng tôi cùng nhau đu idol từ lúc mới quen, từng gặp vô số trai đẹp, nhìn bộ dáng của cô ấy khi nhìn Hàn Minh Hiên, tôi cảm thấy rất mất mặt. Nhưng không sao, may mà Hàn Minh Hiên là người của tôi. Anh họ, sao anh lại ở đây? Sau khi hoàn hồn, Tiểu Mễ lập tức kéo tay tôi. Tôi biết, mỗi khi Tiểu Mễ kích động đều sẽ kéo tay tôi. Tôi dần tỉnh táo lại, nghĩ kỹ xem chuyện gì đang xảy ra. Sau đó cả hai bọn tôi đều xấu hổ nhìn Hàn Minh Hiên, sau đó lại cúi đầu, rồi lại nhìn anh, rồi lại cúi đầu. Cũng không thể trách chúng tôi hèn được. Đây là anh họ của Tiểu Mễ đó, cô ấy đã từng kể về anh họ của mình n lần, nhưng lúc đó tình cảm tôi dành cho Triệu Thanh Vân nặng như núi Thái Sơn, nên không để ý đến người khác. Bây giờ tôi cảm thấy rất xấu hổ. Nếu Tiểu Mễ biết chuyện giữa tôi và anh trai nó, liệu nó có sợ chết khiếp không? À, thì ra là anh. Tôi cố nở một nụ cười ngượng ngùng. Tôi vừa dứt lời, Hàn Minh Hiên cũng cười. Anh họ, anh đừng cười, em sợ. Tiểu Mễ vừa nãy còn hùng hùng hổ hổ như con cọp cái, nhưng giờ này lại hèn giống hệt một con mèo nhỏ. Anh, em sẽ trả lại tiền cho anh. Nghĩ đến chuyện mình vừa nợ anh ấy hơn 100 vạn, tôi lại càng xấu hổ hơn. Tôi thề, từ giờ sẽ không bao giờ khoe giàu nữa. Tiểu Mễ có thể làm chứng, nhà em có rất nhiều tiền, không phải em đi bán thân đâu. Với quan hệ của chúng ta, mấy chuyện này không quan trọng. Sao nghe kỳ lạ vậy nhỉ? Tiểu Mễ giống như hiểu ra được điều gì đó. Triệu Loan Loan, mày đừng bảo người mày bao nuôi là anh tao nhé. Nó nhìn đi nhìn lại hai người chúng tôi. Sở Thích hóng hớt đã chiến thắng nỗi sợ anh trai của nó. Loan Loan, tao đã nói rồi, anh tao tuyệt hơn tên Triệu Thanh Vân kia gấp 100 lần. Nó nói với tôi, sau đó lại quay về phía anh trai nó mỉm cười lấy lòng. Anh cướp mất cô bạn thân của em rồi, từ giờ anh đừng mắng em nữa đấy. Em không nói anh cũng quên mất, vừa về nước còn chưa thèm về nhà chào bố mẹ đã chạy đến quán bar chơi. Hu hu, em biết em sai rồi, nhưng nếu em không đến quán bar thì làm sao nối duyên cho anh với Loan Loan được. Tiểu Mễ, mày đang bán bạn cầu Vinh đấy à? Tôi khinh bỉ nói. Mày nhớ lại xem vừa nãy mày đắc ý đến nhường nào. Anh tao đẹp trai người người thế này, mày có dám nói là mày không thích anh ấy không? Cũng đúng. Sau khi tạm biệt hai người họ, tôi bắt xe về nhà. Tôi kể lại cho bố mẹ nghe về tình cảnh bi thảm của mình. May mà khi con ở bên thằng kia bố nhanh tay đóng băng thẻ của con. Bố nhìn qua là biết thằng đó không phải loại tử tế gì rồi. Quả nhiên là vậy. Lại còn dám khinh con gái của bố nghèo, con có tin bố dùng tiền cũng có thể đập chết thằng đó không? Nghe tôi kể xong, Triệu tổng phẫn nộ mắng. Mấy cái túi bị sức con bỏ đi đâu rồi? Bố bảo người làm vứt đi rồi. Chẳng lẽ Cố Tiêu Tiêu đến cửa hàng đồ cũ để mua lại sao? Thì ra cô ta thích dùng lại đồ của người khác như vậy.
Vì để ăn mừng tôi chia tay tên cặn bã, Triệu tổng mở khóa thẻ cho tôi, sau đó còn đưa tôi đi mua thêm một căn nhà để tiện cho việc đi làm. Đúng vậy, tôi dự định đến Triệu thị thực tập. Bắt đầu làm từ những công việc cơ bản nhất, sau khi quen rồi thì về thừa kế gia sản. Ngày đầu tiên đi làm, tôi đậu chiếc Maybach ở bãi đỗ xe thật xa rồi đi bộ đến công ty. Vì xuất phát sớm nên khi tôi đến công ty cũng vừa đúng lúc các đồng nghiệp khác đến. Thật trùng hợp, cô Tiêu Tiêu cũng làm cùng một bộ phận với tôi. Khi thấy tôi, cô ta có chút kinh ngạc nhưng vẫn cố tỏ ra kiêu ngạo, không để ý đến tôi. Cấp trên của chúng tôi là một người phụ nữ rất nghiêm túc, mọi người gọi cô ấy là chị Lily. Tôi không cần biết mọi người vào đây bằng cách nào, nhưng nếu đã lựa chọn công việc này thì hãy cố gắng làm cho tốt. Triệu Loan Loan, em thử việc 2 tháng rồi tôi sẽ xem xét tiếp. Em hiểu rồi ạ. Tôi kính cẩn nghiêng mình đáp lại, trong lòng rất khâm phục người phụ nữ này. Đến khi chị Lily rời đi, tôi bắt đầu ngồi vào bàn làm việc, cô Tiêu Tiêu cố tình đến gần chỗ tôi. Thì ra là vậy, cô có được ở lại công ty hay không vẫn còn là một câu hỏi. Tiêu Tiêu, sao hôm nay lại đổi xe rồi? Tôi đang ngồi nghĩ kế hoạch thì nghe được đồng nghiệp nói chuyện phím. Ai, tôi chán chiếc xe Mercedes đó rồi. Cô Tiêu Tiêu cảm nhận được ánh mắt hâm mộ của mọi người, đắc ý nhìn về phía tôi. Ngày mai là sinh nhật tôi, mời mọi người đến biệt thự nhà tôi chơi. Ở đâu đó? Hoa Thịnh Nhất Phẩm. Trùng hợp như vậy sao? Cô Tiêu Tiêu cũng ở Hoa Thịnh Nhất Phẩm. Nhìn thấy ánh mắt nghi hoặc của tôi, nụ cười trên môi cô Tiêu Tiêu càng sâu hơn. Triệu Loan Loan, tôi nghe Thanh Vân nói nhà cô rất nghèo, chắc là cô chưa từng được thấy khu biệt thự lớn bao giờ đúng không? Có cần tôi dẫn cô đi mở mang kiến thức một chút không? Không cần, tôi có đầy biệt thự. Loan Loan, sao cô lại có thái độ như vậy chứ? Đúng là không biết đối nhân xử thế gì cả. Mọi người đều tin lời cô Tiêu Tiêu, nghĩ là tôi không có tiền. Sau đó họ nhìn trang phục trên người tôi, không có nhãn hiệu gì cả. Các người rảnh rỗi quá à? Chị Lily vừa tới, nhìn thấy cô Tiêu Tiêu đang nói chuyện phím nên rất không hài lòng. Đang nói chuyện phím bỗng gặp chị Lily, chẳng khác gì chuột nhìn thấy mèo. Đợi đến khi chị ấy rời đi, cô Tiêu Tiêu lại tiếp tục. Diệt tuyệt sư thái kia thật đáng ghét. Nhưng lần này không ai đáp lời, mọi người đều quay về làm việc của mình. Tôi cảm thấy yên tĩnh hơn rất nhiều. Loan Loan, đừng để ý đến bọn họ. Đồng nghiệp đối diện gửi tin nhắn cho tôi. Yên tâm, tôi không có để ý đâu, làm việc thôi. Gửi tin nhắn xong, tôi tiếp tục ngồi nghĩ kế hoạch. Ngày sinh nhật cô Tiêu Tiêu, tôi thấy Triệu Thanh Vân đăng lên vòng bạn bè. Vị trí là ở Hoa Thịnh Nhất Phẩm. Tôi phóng to hình ảnh lên, cảm thấy cách trang trí này khá quen thuộc. Trong lòng tôi xuất hiện cảm giác là lạ. Có lẽ chỉ giống một chút thôi. Hôm sau, cả văn phòng đều bàn luận về bữa tiệc sinh nhật của cô Tiêu Tiêu. Tiêu Tiêu, thì ra cô là con nhà giàu chính hiệu, bạn trai cậu cũng đẹp trai quá đi mất, lại còn là công chức. Đúng là trai tài gái sắc nha. Mọi người quá khen rồi. Hôm nay cô lại đeo túi xách mới đúng không? Cái này hơn 2 vạn đúng không? Đây là quà của bạn trai cô ấy tặng thì phải, mặc dù không bằng những chiếc túi mà bình thường Tiêu Tiêu hay đeo, nhưng tấm lòng quý giá hơn nhiều. Nịnh nọt cô Tiêu Tiêu xong, mọi người lại quay sang khiêu khích tôi. Đúng vậy, Triệu Thanh Vân chưa từng mua cho tôi món quà nào đáng giá cả. Loan Loan, tiếc thật, hôm qua cô không đến. Nhà của Tiêu Tiêu vừa to vừa đẹp. Tôi gật đầu mỉm cười, sau đó lại tiếp tục làm việc. Một lúc sau, cuối cùng tôi cũng làm xong bản kế hoạch. Tôi rất coi trọng việc mình có được chuyển vào làm chính thức hay không. Mọi người thấy tôi không để ý nên cũng không chơi đùa tôi nữa, họ lại quay đi làm việc của mình. Sau khi tan làm về nhà, tôi lướt vòng bạn bè, ai cũng cắp bài chúc mừng sinh nhật cô Tiêu Tiêu. Có một tấm ảnh Triệu Thanh Vân và cô Tiêu Tiêu quấn khăn tắm trong phòng tắm. Tôi phóng to lên xem. Không phải xem tư thế thân mật của họ, mà là xem kỹ phòng tắm một lượt, đây chẳng phải là phòng tắm trong biệt thự của tôi sao? Tôi gửi tin nhắn hỏi quản gia phụ trách dọn dẹp biệt thự đó. Lúc này tôi mới biết, quản gia biệt thự mang họ Cố. Hiểu rồi. Những chiếc túi cô Tiêu Tiêu đeo đều là những chiếc túi tôi vứt đi. Tôi mở camera giám sát lên xem, lúc này mới phát hiện vào hôm sinh nhật cô Tiêu Tiêu, camera không hề hoạt động. Tôi lại kiểm tra thông tin bảo vệ của nhà tôi, được lắm. Ông ta tên Cố An Quốc. Cố An Quốc là bảo vệ của nhà tôi, vợ Cố An Quốc là quản gia của biệt thự nhà tôi, phụ trách dọn dẹp vệ sinh, cô Tiêu Tiêu là con gái của bọn họ. Cả nhà bọn họ dựa vào nhà tôi để kiếm ăn, nhưng những hành vi này chẳng khác gì ký sinh trùng. Tôi mua vài chiếc camera giấu kín rồi lắp ở một vài chỗ trong biệt thự. Sau đó tôi xếp vài chiếc túi LV kiểu mới ra, để vào tủ quần áo. Hôm sau, tôi để chiếc xe tốt nhất vào gara trong biệt thự, lái một chiếc BMW kép đỏ đi làm. Cô chủ, bao lâu nữa cô mới về đây tiếp ạ? Khi mở cửa cho tôi, cô An Quốc nhiệt tình hỏi. Chắc khoảng nửa tháng nữa, khi nào đến tôi sẽ gọi điện thoại cho ông. Tôi cười nói. Trước kia mỗi lần cô An Quốc hỏi tôi chỉ nghĩ là ông ta quan tâm tôi, giờ tôi mới hiểu,
Ông ta hỏi hành trình của tôi chỉ để thuận tiện cho việc để con gái mình dùng đồ của tôi mà thôi. Chương 3, sự thật lên ngôi, kết thúc hào quang. Tôi đến công ty như thường lệ, một lúc sau Cố Tiêu Tiêu đến, cô ta lái chiếc Rolls Royce trị giá hơn 1.000 vạn của tôi, còn đeo chiếc túi LV mới nhất của tôi nữa. Nhìn thấy cảnh này, tôi nở một nụ cười trào phúng. Đồng nghiệp vẫn chào hỏi nịnh nọt cô ta như trước. Cố Tiêu Tiêu nhìn về phía tôi, lúc này tôi mới lên tiếng. Cố Tiêu Tiêu, hình như sắp đến sinh nhật của Triệu Thanh Vân rồi đó. Hừ, cô nhớ kỹ thế làm gì? Cô tưởng tôi không nhớ đến sinh nhật Thanh Vân của tôi chắc. Tôi sẽ cho anh ấy một bất ngờ lớn, tốt nhất là cô đừng có ảo tưởng nữa. Thanh Vân nói rồi, anh ấy vừa nhìn thấy cô đã buồn nôn rồi. Cô có nhiều xe sang như vậy, không định tặng anh ta một chiếc sao? Tôi vẫn đáp lại, không để ý đến những lời nói khinh thường của cô ta. Cố Tiêu Tiêu cầm chìa khóa xe của tôi trong tay, tỏ vẻ không thể tin nổi. Tôi tặng bạn trai tôi cái gì thì liên quan gì tới cô? Tôi hỏi, các người làm chuyện đó ở nhà sao? Cố Tiêu Tiêu chưa kịp nói chuyện, một đồng nghiệp khác đã lên tiếng. Đương nhiên là ở biệt thự của Tiêu Tiêu rồi. Triệu Loan Loan, cô đừng có suốt ngày ghen tị với Tiêu Tiêu nữa, người như cô cả đời cũng chẳng mua nổi nhà vệ sinh của nhà Tiêu Tiêu đâu. Tôi cũng không thèm nể mặt những người như vậy, lập tức đáp lại. Vậy, cô mua được sao? Đồng nghiệp kia im bặt. Cô ta cũng lớn lên trong một gia đình bình thường. Có thể đi làm ở tập đoàn Triệu Thị, có lẽ là có một chút năng lực và trình độ. Tôi khuyên cô nên tập trung vào công việc đi, đừng có suốt ngày nịnh nọt Cố Tiêu Tiêu, cô ta cũng chẳng giúp gì được cho cô. Tôi đã làm xong bản kế hoạch, chỉ chờ đến buổi họp ngày hôm sau. Tất cả đã sẵn sàng, chỉ chờ cơ hội nữa thôi. Tôi kể cho Tiểu Mễ nghe chuyện Triệu Thanh Vân và Cố Tiêu Tiêu làm ra chuyện buồn nôn trong nhà mình. Tiểu Mễ lập tức thuê người va vào chiếc Rolls Royce mới của tôi, nếu muốn sửa cũng mất khoảng vài chục vạn. Sau khi xe hỏng, tôi lập tức gọi điện cho bố của Cố Tiêu Tiêu, nói rằng 2 ngày nữa sẽ cho bạn mượn chiếc xe đó. Ngay sau đó, tôi nhìn thấy sắc mặt của Cố Tiêu Tiêu tái mét. Sau khi cô ta sửa xe xong, tôi lại gọi điện cho Cố An Quốc. Bạn của tôi mới mua một chiếc xe mới nên không mượn xe nữa. Hôm sau, trong buổi họp, chúng tôi lần lượt trình bày kế hoạch của mình. Đến lượt Cố Tiêu Tiêu trình bày, tôi mới phát hiện bản kế hoạch của Cố Tiêu Tiêu giống hệt của tôi, chỉ khác mỗi vài tấm ảnh. Mật khẩu máy tính của tôi chỉ có mình tôi biết, à không, còn có cả Triệu Thanh Vân. Không ngờ hai người họ lại vô liêm sỉ đến mức này, trộm cả bản kế hoạch của tôi. Bởi vì bản kế hoạch của tôi vô cùng hoàn hảo, lại thêm tài ăn nói của Cố Tiêu Tiêu nên bản kế hoạch đó rất được mọi người tán thưởng. Triệu Loan Loan, đến lượt cô rồi, quản lý nói với tôi. Bản kế hoạch của tôi bị Cố Tiêu Tiêu sao chép, bản kế hoạch cô ta vừa đưa ra là của tôi. Nghe vậy, mọi người đều tỏ vẻ muốn xem một vở kịch hay. Cô có bằng chứng đây là kế hoạch của cô không? Cố Tiêu Tiêu không hề lo sợ chút nào, giống như đây là bản kế hoạch cô ta viết vậy. Bản kế hoạch này mặc dù rất hoàn hảo, nhưng không phải không có nhược điểm. Sáng nay tôi vừa mới sửa, đang muốn nói với mọi người đây. Sau đó, tôi trình bày một bản kế hoạch hoàn hảo hơn. Ai biết có phải cô sao chép bản kế hoạch của tôi rồi sửa lại hay không? Thấy mọi người tán thành với ý kiến của tôi, trong lòng Cố Tiêu Tiêu dần cảm thấy lo lắng, nhưng vẫn tỏ ra rất bình tĩnh. Cố Tiêu Tiêu, mặc dù cô sao chép được kế hoạch của tôi, nhưng nó không thuộc về cô. Mặc dù không có cách nào chứng minh được bản kế hoạch của Cố Tiêu Tiêu là sao chép của tôi, nhưng cấp trên cũng dần hoài nghi năng lực của Cố Tiêu Tiêu. Cuối cùng, chị Lily giao cho tôi một nhiệm vụ khác. Nhiệm vụ kia quá đơn giản đối với tôi, đó là ký hợp đồng với công ty của Tiểu Mễ. Chuyện này đơn giản, chỉ cần nhắn tin với Tiểu Mễ là xong. Tôi tin tưởng vào năng lực của mình, chắc chắn tôi có thể được nhận vào làm chính thức. Đương nhiên tôi cũng sẽ không bỏ qua cho Cố Tiêu Tiêu. Tôi cho người để vài chiếc túi hàng fake vào tủ đồ của mình. Hôm sau, Tiểu Mễ đến tìm tôi, nó vừa nhìn thấy Cố Tiêu Tiêu đã châm chọc. "Ây, sao hôm nay đại tiểu thư lại đeo túi giả thế này?" Nghe vậy, Cố Tiêu Tiêu nhướng mày, tỏ vẻ không tin. "Loại người như cô sao lại vào được công ty của tôi vậy? Cút ra ngoài, đừng có nói linh tinh." Một đồng nghiệp nhà có điều kiện, hay xài hàng hiệu nói. "Đây đúng là túi giả đó, trên thế giới này chỉ có 10 chiếc hàng thật mà thôi." Tiểu Mễ chỉ vào chiếc túi mà Cố Tiêu Tiêu cho đồng nghiệp mượn rồi nói. "Chiếc túi cô đang đeo cũng là giả." Nghe đến đây, hai người đó bắt đầu hoang mang. "Cô đừng tưởng cô mặc được hàng hiệu là có thể nói lung tung." Đồng nghiệp có điều kiện kia lại lên tiếng một lần nữa. "Tiêu Tiêu, Tiểu Vũ, túi hai người đeo đúng là hàng giả đó, có phải hai người bị lừa không? Mấy chiếc túi trước kia Tiêu Tiêu đeo đều là hàng thật, nhưng hai cái này đúng là hàng giả đó." Tiểu Vũ đó không còn tỏ vẻ nịnh nọt Cố Tiêu Tiêu nữa, cô ta ném chiếc túi xách lên bàn rồi về chỗ của mình ngồi. Không thể chấp nhận được. Cố Tiêu Tiêu đi đến một nơi không người rồi gọi điện cho bố mình. "Cố Tiêu Tiêu, mang tiếng là người nhà giàu, vậy mà lại mua túi giả. Hại con mất mặt trước bao nhiêu người, lại còn chiếc xe rách kia nữa, bay mất 2 tháng lương của con." "Cố Tiêu Tiêu, bố, cuối tuần này người kia có về nhà không?"
con định đưa cả nhà Thanh Vân về đó, bố đừng để xảy ra sự cố gì nhé. Cố An Quốc, con gái à, chuyện này không được đâu. Cố Tiêu Tiêu, sao lại không được? Dù sao biệt thự cũng có nhiều phòng như vậy, để trống thì phí ra. Khi người kia không ở đây thì ngôi nhà đó chính là của con. Chỉ một lần cuối cùng thôi mà bố, đợi đến khi con và Thanh Vân đăng ký kết hôn rồi, con sẽ đến nhà họ ở. Cố An Quốc, bố giúp con một lần cuối thôi nhé. Lần sau đừng tùy tiện dùng đồ của cô chủ nữa. Mỗi lần con động vào bố đều cảm thấy rất sợ hãi. Cố Tiêu Tiêu, vâng, một lần cuối cùng. Cố Tiêu Tiêu khó chịu đáp lại. Vào ngày sinh nhật Triệu Thanh Vân, Cố Tiêu Tiêu mời cả bộ phận chúng tôi đến tham dự. Cô ta nhờ mẹ mình mua bánh gato và đồ ăn từ trước. Tiêu Tiêu, đây là bạn trai công chức của cậu sao? Đẹp trai quá. Đây là bạn trai tôi, Triệu Thanh Vân. Mẹ của Triệu Thanh Vân nhìn qua biệt thự một lượt, sờ hết chỗ này đến chỗ kia, lộ rõ ánh mắt tham lam. Bạn trai cái gì mà bạn trai? Tiêu Tiêu, hôm nay vừa là tiệc sinh nhật của Thanh Vân, vừa là tiệc đính hôn của hai đứa. Oa, mọi người hét lên chúc mừng. Lúc này, Triệu Thanh Vân lấy chiếc nhẫn kim cương đã chuẩn bị từ trước ra, sau đó quỳ một gối xuống. Tiêu Tiêu, bảo bối, từ lần đầu gặp anh đã đem lòng yêu mến em, hãy cho anh cơ hội được ở bên cạnh em cả đời. Mọi người xung quanh reo hò chúc mừng. Ở bên nhau, ở bên nhau. Cố Tiêu Tiêu giả vờ ngượng ngùng, sau đó gật đầu, đưa tay ra để Triệu Thanh Vân đeo chiếc nhẫn kim cương lên. Sau đó, hai người họ hôn nhau dưới sự reo hò của mọi người. Tôi gửi tin nhắn cho Cố An Quốc, nói là 1 tiếng sau tôi sẽ đến. Cố An Quốc lập tức gọi điện cho Cố Tiêu Tiêu. Cái gì cơ? Cô ta quay về làm gì? Hỏng rồi. Cố Tiêu Tiêu bối rối, sau đó từ từ bình tĩnh lại. Sau khi cúp điện thoại, Cố Tiêu Tiêu kéo tay Triệu Thanh Vân. Thanh Vân, chúng ta đến chỗ khác tổ chức sinh nhật đi. Không phải em tổ chức sinh nhật cho anh ở đây sao? Anh rất thích ở đây, đông người, rất vui mà. Không được, tất cả đều phải rời đi. Cố Tiêu Tiêu bình thường rất điềm tĩnh, nhưng lúc này cô ta sắp sụp đổ rồi. Tiêu Tiêu, nhanh lên. Bố cô ta nhắn tin thúc giục. Xin lỗi mọi người, hôm nay tôi muốn trang trí lại căn biệt thự này một chút, lát nữa công ty trang trí sẽ cho người tới, bữa tiệc hôm nay dừng lại ở đây thôi, hôm khác lại mời mọi người đến nhé. Cố Tiêu Tiêu vừa nói xong, sắc mặt mọi người dần thay đổi. Tiêu Tiêu, chúng tôi cũng đã tặng quà rồi, tại sao lại trang trí vào hôm nay chứ? Cô đùa chúng tôi hả? Triệu Thanh Vân không vui nói. Cố Tiêu Tiêu, mọi người đang vui vẻ mà, em bị sao thế? Mau gọi điện với công ty kia, nói là để hôm khác tới trang trí sau, nhanh lên. Trang trí thêm làm gì chứ? Thà lấy tiền trang trí biệt thự mua cho mẹ anh một căn nhà nhỏ còn hơn. Tôi gửi tin nhắn cho Tiểu Mễ mau đến hóng hớt, sau đó quay sang nói với Cố Tiêu Tiêu. Cố Tiêu Tiêu, sao sắc mặt cô lại kém như vậy? Căn nhà này không phải của cô sao? Cố Tiêu Tiêu nghe vậy, tức giận gào lên, không phải của tôi thì là của cô chắc. Tất cả mọi người về hết cho tôi. Nói xong, Cố Tiêu Tiêu lập tức dọn dẹp lại căn phòng. Không lâu sau, cửa nhà mở ra, Tiểu Mễ bước vào. Sao cô lại ở đây? Triệu Thanh Vân thấy Tiểu Mễ đến, nghi hoặc hỏi. Tôi hỏi câu này mới đúng, tại sao các người lại ở nhà của người khác vậy? Tiểu Mễ nhìn Cố Tiêu Tiêu đang dọn dẹp bằng ánh mắt châm chọc. Cố Tiêu Tiêu, tổ chức tiệc sinh nhật ở nhà của người khác vui lắm à? Cố Tiêu Tiêu đang định nói gì đó, cửa phòng mở ra. Cô chủ, Tiêu Tiêu không cố ý đâu, cô đừng chấp nhặt với con bé. Thấy tôi và Tiểu Mễ, sắc mặt Cố An Quốc và mẹ của Cố Tiêu Tiêu lập tức thay đổi. Nghe bọn họ nói vậy, cả đồng nghiệp và Triệu Thanh Vân cũng ngơ ngác không hiểu chuyện gì xảy ra. Cố Tiêu Tiêu, biệt thự này không phải của cô. Người bảo vệ này mới là bố cô đúng không? Vậy thì những chiếc xe sang, còn có túi xách. Tiểu Mễ vui vẻ khi thấy người gặp họa. Cố Tiêu Tiêu, người nghèo sẽ chẳng bao giờ xem thường cô, nhưng chính lòng hư vinh của cô mới là thứ hại cô đấy. Vậy, tất cả đều là của Triệu Loan Loan sao? Có người hiểu ra, sau đó thốt lên. Loan Loan, không ngờ Cố Tiêu Tiêu lại là người như vậy. Từ trước đến giờ người anh yêu nhất vẫn luôn là em. Triệu Thanh Vân cũng kinh ngạc, không ngờ tôi mới là cô Triệu thật sự. Thấy Triệu Thanh Vân vô liêm sỉ như vậy, Tiểu Mễ vênh mặt lên. Các người có biết tập đoàn mình đang làm mang họ gì không? Họ Triệu, Triệu Loan Loan cũng họ Triệu. Chẳng lẽ? Tiểu Mễ lập tức giới thiệu. Loan Loan của chúng ta chính là người thừa kế duy nhất của nhà họ Triệu. Tiểu Mễ vừa nói xong, có người cảm thấy hả hê, có người cảm thấy mình xong đời rồi. Cố Tiêu Tiêu cảm thấy bất lực, cô ta xong rồi. Triệu Loan Loan, cô rất vui vẻ khi nhìn thấy tôi xấu mặt đúng không? Tôi không may mắn như cô, có bố mẹ lắm tiền. Tiêu Tiêu, đừng nói nữa. Bố mẹ cô ta biết cái gì quan trọng hơn, lập tức kéo con gái của mình đi, sau đó quay sang xin lỗi tôi. Cô chủ, xin lỗi cô. Con gái chúng tôi không hiểu chuyện, mong cô cho chúng tôi thêm một cơ hội, cả nhà chúng tôi đều rất cần công việc này. Tôi đã báo cảnh sát rồi, các người bán túi của tôi rồi lấy tiền sửa chiếc Rolls Royce của tôi đúng không? Tốt nhất là mau chóng trả lại cho tôi.
Đến khi cảnh sát đến, tôi đưa video cho bọn họ xem. Tất cả đều sẽ được xử lý. Tôi thuê người đến dọn dẹp biệt thự, dọn sạch từng ngóc ngách một. Sau khi Cố Tiêu Tiêu bị bắt đi, những người thường nịnh nọt cô ta bỗng quay sang nịnh nọt tôi. Mẹ của Triệu Thanh Vân hối hận đến mức gục xuống. Loan Loan, dì bị Cố Tiêu Tiêu lừa gạt, con đừng để trong lòng, tất cả đều là lỗi của dì, là dì ép Thanh Vân chia tay con. Con tha thứ cho nó được không? Dì cầu xin con. Tiểu Mễ nhìn cảnh này cũng cảm thấy bó tay. Dung mạo của bà không đẹp nhưng lại mơ đẹp quá hà. Sau đó tôi gọi bảo vệ kéo bà ta ra ngoài. Cuối cùng, Cố Tiêu Tiêu bị kết án 1 năm tù vì tội ăn trộm và bị công ty sa thải. Bố mẹ cô ta cũng mất việc vì cô ta, đi đến nơi khác tiếp tục làm bảo vệ. Tất nhiên là sẽ không có đãi ngộ tốt như khi làm ở nhà tôi rồi. Tôi không sa thải những người hùa theo Cố Tiêu Tiêu bắt nạt tôi coi như không có việc gì. Bởi vì bọn họ đều là những người có năng lực, dựa vào sức mình để có được công việc này. Qua sự việc của Cố Tiêu Tiêu, chắc bọn họ cũng đã rút ra được kinh nghiệm rồi. Làm việc nghiêm túc, cư xử khiêm tốn. Triệu Thanh Vân suốt ngày chạy đến trước cửa công ty tìm tôi. Lúc nào cũng tỏ vẻ thâm tình. Loan Loan, anh sai rồi, nhưng đáng ra em cũng nên nói cho anh biết nhà em có nhiều tiền như vậy chứ. Anh đi lên từ đáy xã hội, cũng chẳng dễ dàng gì. Đó là tiền của bố mẹ tôi, mắc mớ gì tới anh. Triệu Thanh Vân, lúc trước tôi vốn định tặng anh chiếc đồng hồ gần 100 vạn, tiện thể nói với anh tôi là con gái của doanh nhân giàu nhất thành phố này. Đáng tiếc, anh không có cái phúc đó. Anh nói, anh hiện tại đã là ở một cương vị khác, là bước tiến nhảy vọt so với trước kia. Nói xong, tôi gọi bảo vệ đến đuổi Triệu Thanh Vân đi. Sau đó anh ta cũng không tới tìm tôi nữa, có lẽ là bởi vì sự việc lần trước ở biệt thự, anh ta muốn làm màu nên mời rất nhiều đồng nghiệp đến. Danh tiếng của anh ta dần không tốt, những người thi đậu công chức sau anh ta đều đã lên chức, nhưng anh ta vẫn ở vị trí ban đầu. Còn tôi, sau một khoảng thời gian làm việc, tôi đã trở thành chủ tịch của tập đoàn Triệu Thị. Dựa vào năng lực của mình, tôi khiến tất cả mọi người đều tâm phục khẩu phục. Tại một bữa tiệc, Hàn Minh Hiên mặc vest tiến đến gần tôi, mỉm cười nói: đã lâu không gặp, hợp tác vui vẻ. Khóe miệng anh cong lên, trong ánh mắt tràn ngập vẻ cương chiều. Sau này, từ tôi trở thành chúng tôi. Toàn Văn Hoàn. Trên đây là câu chuyện ngôn tình, tình đứt đoạn, yêu lại từ đầu, tác giả Lâu Tỏa. Các bạn cảm thấy thế nào? Nếu có ý kiến đóng góp, các bạn vui lòng ghi dưới phần comment để chúng ta cùng nhau bàn luận về câu chuyện. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi. Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những câu chuyện tiếp theo.